xin chào cả nhà nhá. Hiện tại ngay lúc này đây thì Kiên đang có mặt ở bên salon tóc Hoa Dương Tây, ở bên địa chỉ 028 Đại Lộ Lê Lợi, thành phố Lai Châu nhá cả nhà nhá. Thì ngày hôm nay đây là lần ở bên chỗ cái salon tóc của Hoa Dương Tây. Thì Kiên sẽ mời tất cả mọi người cùng với Kiên để vào trải nghiệm về cái dịch vụ ở đây xem như nào nhá.